Nếu bạn là một fan của Asus, chắc là đã từng nghe qua dòng tai nghe ROG Delta rất đình đám mà Asus ra mắt cách đây khoảng 2 năm. Đây là dòng tai nghe đầu tiên trên thị trường được tích hợp chip giải mã tín hiệu 4 nhân cao cấp Saber ES9218 cùng màn loa Action do chính Asus phát triển, mang đến chất âm chi tiết, trong trẻo và nhiễu nền cực thấp. Cụ thể về các công nghệ trên dòng tai nghe Delta này thì tụi mình cũng đã từng có một video nói khá là chi tiết rồi. Mình sẽ để link ở bên trên và ngay cả dưới phần description để mọi người tiện tham khảo nha. Hiện tại thì dòng ROG Delta đang có hai phiên bản, một phiên bản Delta cắm USB-C và tích hợp DAC 4 nhân như trên. Và ngoài ra thì còn có một phiên bản rút gọn mang tên Delta Core với thiết kế và màn loa y hệt nhưng chỉ sử dụng jack cắm 3.5mm, không được tích hợp chip DAC chất lượng cao như trên bản thường. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu tới mọi người phiên bản thứ 3 của dòng ROG Delta mang tên là Delta S với chip DAC mới mang đến khả năng giải mã MQA độc nhất vô nhị trên thị trường tai nghe ở thời điểm hiện tại. Để biết thêm MQA là gì và tại sao chiếc tai nghe này lại đặc biệt như vậy, xin mời mọi người theo dõi tiếp trong phần tiếp theo của video ngay sau đây. Trước khi đi vào giải thích về MQA thì mình sẽ nói sơ qua một chút về phần ngoại hình của chiếc Delta S này nha. Khác với chiếc Delta đời đầu, Delta S bây giờ thì đã được làm hoàn toàn bằng nhựa màu đen chứ không còn được phối màu đen bạc như trước nữa. Cá nhân mình thì thấy thích cái kiểu thiết kế của chiếc Delta S này hơn vì trong tai nghe có vẻ ngầu và cứng cáp hơn rất là nhiều. Về cơ bản thì Delta S không có khác biệt gì đáng kể về thiết kế so với các thế hệ trước. Tuy nhiên thì có vẻ như là Asus cũng đã tinh chỉnh lại để cho tai nghe nhẹ hơn. Cụ thể là Delta S chỉ nặng có khoảng 300GB thôi, nhẹ hơn tới gần 90GB so với chiếc Delta đời đầu. Trọng lượng nhẹ hơn, cộng với lại đệm tai bằng memory foam và củ tai hình chữ D, mang lại cảm giác đeo cực kỳ thoải mái cho chiếc ROG Delta S này. Mặc định thì Asus đã gắn sẵn một cặp đệm tai bọc da simili cho Delta S. Tuy nhiên nếu bạn nào thích cảm giác đeo thoáng hơn thì bên trong hộp cũng có đi kèm thêm một cặp đệm tai bọc lưới cho mọi người đổ qua đổ lại. Có một khác biệt nho nhỏ mà mình thấy được, đó là vị trí nút chỉnh LED của Delta S giờ có thêm một chế độ LED mới bên cạnh hai chế độ mặc định là tắt và mở LED. Ở chế độ này, dải LED hai bên sẽ nhảy theo tín hiệu âm thanh thu vào từ micro. Khá là đáng tiếc là tại thời điểm mình làm video thì Asus vẫn chưa ra mắt chính thức Delta S, cho nên là ROG Armoury vẫn chưa nhận chiếc tai nghe này, cho nên là mình cũng chưa test được cụ thể các chức năng liên quan tới phần mềm. Cũng giống như là Delta, ROG Delta S sử dụng jack cắm USB-C để tương thích với nhiều thiết bị hơn, từ PC, Mac cho tới PS4, Nintendo Switch hay thậm chí là cả PS5 sắp ra mắt. Nếu như PC của anh em không có cổng Type-C thì Asus cũng đã cho kèm một cổng dây nối dài kim dây chuyển từ USB-C sang USB-A. Micro của Delta S thì vẫn là dạng tháo rời và được hỗ trợ công nghệ khử ồn chủ động AI. Về khả năng khử ồn Micro AI của Asus thì mình cũng đã từng test trong video review chiếc ROG Theta 7.1 trước đây và cho kết quả rất là tốt, mic lọc ồn khá là hiệu quả nhưng vẫn không làm đục tiếng của người nói giống như trên các loại mic chống ồn kiểu thụ động khác. Nếu như anh em đã xem qua review về chiếc Delta thì sẽ thấy là Asus trang bị cho chiếc tai nghe này một chip DAC 4 nhân Saber ES9218 cực kỳ chất lượng nhờ độ nhạy cao cùng tỷ lệ nhiễu cực thấp, rất được ưa chuộng trong các thiết bị âm thanh cao cấp. Sau 2 năm thì Asus đã quyết định nâng cấp và trang bị cho Delta S một chip DAC cũng có 4 nhân nhưng mà chất lượng thậm chí còn cao hơn nữa, mang tên Saber ES9281. Điều đặc biệt nhất mà chip DAC này mang đến cho Delta S đó là khả năng giải mã MQA ở cấp độ phần cứng. Ở đây có thể xem như là một chiếc tai nghe đầu tiên trên thế giới hỗ trợ giải mã MQA trực tiếp trên tai nghe chứ không cần thông qua một thiết bị chuyên dụng như truyền thống. Vậy thì MQA là gì mà nó lại đặc biệt như vậy? MQA là viết tắt của Master Quality Authenticated, có thể hiểu nôm na là chuẩn mã hóa âm thanh chất lượng cao, dung lượng vừa phải để phù hợp với các dịch vụ streaming nhưng vẫn giữ nguyên được chất lượng tương đương với file gốc từ phòng thu sau khi giải mã. Đây là chuẩn mã hóa cực kỳ cao cấp vốn chỉ xuất hiện trên một số dịch vụ stream nhạc hi-fi như là Tidal, Xiaomi Music vân vân. Ưu điểm của MQA thì không cần phải bàn nữa rồi, kích thước file nhỏ phù hợp với streaming, nhưng nếu sử dụng với thiết bị phù hợp thì người dùng vẫn có thể trải nghiệm âm thanh chất lượng tương đương file gốc từ phòng thu. Để có thể trải nghiệm hết được những ưu điểm của file MQA thì cần phải đáp ứng được hai yếu tố. Thứ nhất đó là phần mềm phải hỗ trợ định dạng MQA. Thứ hai đó là phần cứng tương thích để có thể giải mã được chuẩn nén này về đúng file chất lượng gốc. MQA thì thường được ví như là tương lai của nhạc trực tuyến chất lượng cao. Tuy nhiên vì yêu cầu khá là khắt khe về cả phần cứng và phần mềm, cho nên định dạng này mới chỉ được biết đến khá là hạn chế trong giới audiophile mà thôi. Nhờ việc tích hợp chip DAC hỗ trợ giải mã MQA, cho nên là nếu bạn là người dùng chiếc tai nghe Delta S này, việc duy nhất mà bạn phải làm nếu muốn trải nghiệm âm thanh chất lượng phòng thu, đó là đăng ký một trong các dịch vụ stream nhạc hỗ trợ MQA và thưởng thức thôi.
Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại á, thì mình không nghĩ là có anh em chơi âm thanh một cách nghiêm túc nào lại đi đầu tư chiếc tai nghe này về chỉ để trải nghiệm nghe MQA đâu. Tính năng giải mã MQA này theo mình chủ yếu là một tính năng bonus thêm dành cho người dùng mua Delta S, đồng thời khẳng định rằng Asus hoàn toàn có thể sản xuất được những chiếc tai nghe chất lượng cao nhất, sử dụng những phần cứng tốt nhất trên thị trường. Nói về trải nghiệm game và âm nhạc trên chiếc tai nghe Delta S này á, thì mình thấy là tiếng của Delta S tập trung chủ yếu vào dải mid và dải trép. Bass của tai nghe khá là ít, cho nên là sẽ không phù hợp với anh em nào thích kiểu tiếng hoành tráng hoặc thích nghe các thể loại nhạc dance, EDM, Vina House vân vân. Tiếng của Delta S chi tiết và rất là tự nhiên, mid trép cân bằng, đặc biệt là dải trép không bị boost lên quá lố và cũng không bị gắt. Đồng thời nhiễu nền cực thấp nhờ được tích hợp DAC rất là xịn, cho nên là sẽ rất phù hợp để chơi các thể loại game eSport yêu cầu độ chính xác cao của âm thanh. Dạo gần đây mình để ý thấy Asus đang cố gắng đi theo một hướng rất là riêng. Dường như tai nghe chơi game nào của hãng cũng sẽ có một chút gì đó nghiêng về hướng audiophile, cho nên là chất âm sẽ rất khác so với phần còn lại của thị trường tai nghe. Kiểu tune âm của Asus sẽ khó mà thuyết phục được đối tượng game thủ trẻ vốn thích những chiếc tai nghe có giải bass tốt một chút, vừa để xem phim vừa để nghe các thể loại nhạc trẻ sôi động hiện nay. Tuy nhiên á, nếu bạn chỉ quan tâm tới hiệu năng của tai nghe trong game, làm sao để nghe hướng tốt nhất, nghe tiếng bước chân rõ nhất, thì hiện tại có thể nói Asus không thua kém bất cứ hãng sản xuất gaming gear truyền thống nào hiện nay cả. Rồi, và đó cũng là những gì mà mình muốn chia sẻ tới tất cả mọi người trong video về chiếc ROG Delta S ngày hôm nay. Nếu như mọi người quan tâm tới giá cả và nơi bán á, thì mình sẽ cập nhật ngay khi có giá chính thức và chèn link ở bên dưới phần description để mọi người tiện tham khảo nha. Cuối cùng, nếu có bất cứ thắc mắc gì, mọi người cứ comment hỏi thoải mái, mình sẽ cố gắng giải đáp đầy đủ và sớm nhất có thể. Còn bây giờ, xin cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe nếu thấy video hữu ích. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.